Cái này chắc biết rồi, có còn tư vấn về nước này. Đó, coi đi YouTube hoài nó hoài rồi, chắc nó nữa. Đây đang Covid tiết kiệm là nó. Chào nhá. Rồi, chúng ta nhấc con nhanh tay. Rồi, hôm nay dàn cách mở. do ảnh hưởng dịch đó. Bữa nào rồi